Cập nhật tình hình xung đột ác liệt ở Đông Âu. Ukraine nói tiến hành 130 cuộc tấn công hỏa lực vào quân Nga ở miền Nam. Liên tiếp các vụ nổ lớn được ghi nhận ở thành phố cảng Mykolaiv. Nga nói đẩy lùi các cuộc tấn công của Ukraine ở Kherson. Đáng chú ý, truyền thông Mỹ đưa tin Nga xây công sự đề phòng Ukraine tấn công lãnh thổ. Ông Zelensky bác bỏ cáo buộc Ukraine sắp sử dụng bom bẩn. Một số tin tức đáng chú ý khác, Hàn Quốc nổ súng cảnh cáo, Triều Tiên nã pháo đáp trả. Ông Boris Johnson rút khỏi cuộc đua tranh chức Thủ tướng Anh. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất xoay quanh xung đột giữa Nga và Ukraine cùng với những cập nhật về tình hình trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Ukrinform đưa tin, các đơn vị pháo binh và tên lửa của lực lượng vũ trang Ukraine đã hoàn thành khoảng 130 nhiệm vụ khai hỏa trên hướng Nam. Cụ thể, Bộ Chỉ huy Chiến dịch phía Nam của Kiev đăng tuyên bố trên Facebook. Đêm qua, các đơn vị pháo binh và tên lửa của lực lượng phòng vệ đã tiến hành 130 nhiệm vụ tấn công hỏa lực vào nhiều vị trí và cụm quân đối thủ. Tổn thất của phía Nga chưa được xác định. Phía Kiev nói rằng, tại miền Nam, nhiều khu vực đang căng thẳng và đầy thách thức. Tuy nhiên, Ukraine vẫn kiểm soát ổn định tình hình. Trước đó, phía Kiev cho biết, vào hôm 23 tháng 10, lực lượng Nga đã phóng hàng loạt tên lửa, đại bác và súng cối vào các tuyến liên lạc của Ukraine. Các thành phố như Mykolaiv, Batanka và Berylas đã oằn mình dưới làn đạn. Ngoài ra, Nga được cho là đã triển khai máy bay không người lái cảm tử Shahed-136 ồ ạt khuynh đảo miền Nam Ukraine. Phía Kiev cho biết đã bắn hạ 14 chiếc UAV trong số đó. Hiện tin tức liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được xác minh độc lập. Tại thành phố cảng Mykolaiv ở miền Nam Ukraine, người dân địa phương xác nhận với Reuters rằng có 2 vụ nổ rất lớn đã xảy ra vào đêm 23 tháng 10, khiến cho nhiều tòa chung cư bị hư hại. Thị trưởng thành phố đã viết trên Telegram cho biết, một tên lửa S-300 của Nga đã bắn trúng tầng cao nhất của một tòa chung cư. Ông Oleksandr Mezinov, 50 tuổi, chỉ cho phóng viên của Reuters xem mảnh đạn mà ông đã tìm thấy trong căn hộ của mình. Đứng tại phòng ngủ, ông Mezinov nói, tôi đang ngủ ngay tại đây thì nghe thấy một tiếng nổ lớn. Sau tiếng nổ đầu tiên, tôi đã cố gắng thoát ra ngoài nhưng cửa bị kẹt. Sau 1 hoặc 2 phút, tiếng nổ lớn thứ hai vang lên, cửa bị thổi tung vào hành lang. Bà Nelia Konihina, 60 tuổi, một cư dân khác kể lại, bà đã tìm cách xuống cầu thang để đến nơi trú ẩn của tòa nhà sau khi xảy ra vụ nổ đầu tiên. Sau đó, còn có một vụ nổ rất lớn nữa. Tiếng nổ rền vang liên tiếp sau đó. Các cửa sổ bị thổi tung. Tôi nhìn thấy một đám cháy và có thể ngửi thấy mùi thuốc súng, bà bàng hoàng kể lại. Các nhà chức trách cho biết, một người đàn ông đã bị thương nhẹ do trúng mảnh vỡ từ kính cửa sổ. Một đường ống dẫn nước nóng của thành phố đã bị hỏng. Hiện tin tức liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được xác minh độc lập. Tại Kherson hôm 23 tháng 10, quan chức khu vực do Nga bổ nhiệm Kirill Trimaltsov cho biết, Moscow đã đẩy lùi các cuộc tấn công của đội quân Kiev, tình hình đang ổn định, theo TASS đưa tin. Trong khi đó, công tác sơ tán người dân từ thành phố Kherson vẫn đang tiếp tục, nhiều người đã được đưa qua sông Dnipro. Video được Reuters đăng tải cho thấy, nhiều người dân bước lên xe buýt đưa đón học sinh đã được cải tạo để rời thành phố. Bà Vera, 44 tuổi, chia sẻ, chúng tôi thật sự lo lắng cho cuộc sống của mình. Tuy nhiên, tôi nghĩ mọi thứ sẽ ổn, Kherson sẽ cầm cự được. Theo Reuters, trận chiến giành Kherson, khu vực hiện đang nằm dưới sự kiểm soát của Nga, đã kéo dài suốt 8 tháng và dường như đang bước vào thời điểm quan trọng. Lực lượng Ukraine được cho là đang tiến lên, dồn ép quân Nga về bờ Tây phía sông Dnipro. Giới chức do Nga bổ nhiệm cho biết, Moscow có kế hoạch di tản 10.000 cư dân mỗi ngày khỏi Kherson nhằm đề phòng Ukraine phản công và nguy cơ đại chiến nổ ra ở khu vực này. Theo truyền thông Mỹ Newsweek, cuối tuần qua Moscow đã thông báo về việc xây dựng các công sự dọc theo biên giới của khu vực Kursk thuộc miền trung nước Nga trước những lo ngại về bước tiến của quân đội Ukraine. Trong những tháng gần đây, Ukraine đã tiến hành chiến dịch phản công để giành lại các khu vực mà Nga đã kiểm soát. Giao tranh giữa hai nước gia tăng. Newsweek cho biết, một khu vực của Nga dường như đang chuẩn bị đề phòng các cuộc tấn công tiềm tàng của Kiev. Cụ thể,
thống đốc vùng Kursk, ông Roman Starovoy, đã thông báo về việc xây dựng các công sự mới qua Telegram vào hôm 23 tháng 10. Đây là khu vực có khoảng 1 triệu cư dân, có chung biên giới phía đông với Ukraine. Trong tuần này, công việc hoàn thiện và xây dựng 2 tuyến phòng thủ của khu vực Kursk đã hoàn thành, với sự nỗ lực của Bộ Quốc phòng Nga và Cục Biên giới Kursk Oblast, ông Starovoy viết. Vị thống đốc cho biết thêm, tuyến phòng thủ thứ 3 sẽ được hoàn thành vào ngày 5 tháng 11. Trước đó một ngày, thống đốc Belgorod Vyacheslav Gaskov đã đăng các bức ảnh về công sự được xây dựng tại khu vực này lên Telegram. Tại Belgorod, khu vực phía nam của Kursk, thống đốc Vyacheslav Gaskov cho biết, chúng tôi sẵn sàng đẩy lùi mọi hành vi xâm phạm lãnh thổ của mình. Thời gian qua, Nga đã nhiều lần cáo buộc Ukraine tấn công vào 2 khu vực nói trên, phá hủy nhiều cơ sở hạ tầng và gây ra một số thương vong. Trong khi đó, giới lãnh đạo của Kiev bác bỏ mọi cáo buộc và khẳng định Ukraine không có ý định công kích lãnh thổ Nga. Hôm 23 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã điện đàm với người đồng cấp Anh Ben Wallace để thảo luận về tình hình Ukraine, Reuters cho hay. Trong cuộc trao đổi, ông Shoigu đã nói với ông Wallace rằng Nga lo ngại Ukraine có thể chuẩn bị sử dụng bom bẩn trong xung đột. Thông điệp này cũng đã được Bộ trưởng Nga đưa ra trong các cuộc điện đàm với những người đồng cấp Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ trước đó. Tuy nhiên, vị quan chức không đưa ra bằng chứng cho điều đó. Được biết, bom bẩn là một loại bom sử dụng chất nổ thông thường như dynamite để rải chất phóng xạ trên một khu vực rộng lớn. Ông Shoigu cũng đã cảnh báo, tình hình ở Đông Âu đang xấu đi nhanh chóng và có xu hướng leo thang không kiểm soát. Tuyên bố trên Twitter, Bộ trưởng Anh Quốc đã xác nhận chi tiết của cuộc điện đàm, đồng thời nhắc lại rằng London hy vọng xung đột sẽ giảm leo thang. Ngoài ra, Bộ cho biết, ông Wallace đã bác bỏ tuyên bố của người đồng cấp Nga vì Bộ trưởng nói rằng các bộ trưởng đã thể hiện thái độ tôn trọng đối phương xuyên suốt cuộc trao đổi. Tuy nhiên, ông Wallace cho rằng Nga không nên đưa ra những cáo buộc như ông Shoigu đã đề cập, vịn vào đó như một cái cớ leo thang căng thẳng. Ở diễn biến khác đáng chú ý, hôm 23 tháng 10, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đáp trả những cáo buộc từ Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu về khả năng Kiev sử dụng bom bẩn. Ông Zelensky nói rằng, chỉ có Nga mới có khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân ở châu Âu. Nhà lãnh đạo lưu ý, các cuộc điện thoại của ông Shoigu đã làm rõ vấn đề. Mọi người đều hiểu rất rõ ai là nguồn gốc của những điều tồi tệ trong cuộc xung đột này, ông gay gắt. Bộ trưởng Quốc phòng Nga đã gọi điện cho Bộ trưởng Quốc phòng các nước để nói về cái gọi là bom hạt nhân, bom bẩn. Ai cũng hiểu rõ ngọn nguồn của câu chuyện, Nga là bên tống tiền hạt nhân tại nhà máy Zaporizhia. Moscow cũng đã phóng tên lửa qua các cơ sở hạt nhân của Ukraine. Quân đội xứ Bạch Dương cũng đe dọa xóa sổ nhà máy thủy điện Kakhovka. Chính Moscow đã sử dụng bom phosphor và loạt vũ khí nhằm vào các cơ sở hạ tầng dân sự. Ông Zelensky nói thêm. Tổng thống Ukraine lưu ý, thế giới đang phản ứng một cách gay gắt có thể trước những hành động của Nga. Nếu Moscow tiếp tục leo thang căng thẳng, thế giới sẽ gia tăng các lệnh trừng phạt và cung cấp vũ khí nhiều hơn nữa cho Ukraine. Nga chưa đưa ra phản hồi nào liên quan đến thông điệp của ông Zelensky. Ở diễn biến khác, theo Sputnik News, cựu Tổng thống Pháp Nicolas Sarkozy hôm 23 tháng 10 cho rằng Ủy ban châu Âu EC đã vượt quá quyền hạn của một tổ chức chính trị trong các vấn đề về chính sách đối ngoại và cung cấp vũ khí cho Ukraine. Phát biểu trước tuần báo Pháp, ông Sarkozy gay gắt, Ủy ban châu Âu là một tổ chức chính trị. Tôi tự hỏi, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã đưa ra điều khoản nào của các hiệp định châu Âu để biện minh cho việc mua sắm vũ khí và can thiệp vào các vấn đề đối ngoại. Bên cạnh đó, ông Sarkozy cũng nhấn mạnh rằng Liên minh châu Âu EU cần thận trọng để không kích động leo thang căng thẳng ở Ukraine. Hiện, châu Âu đang phân bổ thêm hàng tỷ đô la để mua vũ khí. Hành động này có thể khiến nhiều người thiệt mạng hơn và xung đột sẽ thêm trầm trọng. Ông Sarkozy nói, trước đó vào hôm 21 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban châu Âu cho biết EU dự kiến sẽ tiếp tục viện trợ cho Ukraine vào năm 2023 với gói hỗ trợ trị giá 17 tỷ đô la. Trong khi các nước châu Âu tuyên bố không tham gia vào các cuộc xung đột tại Ukraine, EU đã không ngừng chuyển giao vũ khí và viện trợ quân sự cho Kiev. Moscow đã nhiều lần chỉ trích các nước phương Tây, đồng thời cảnh báo rằng hành động này chỉ khiến cho cuộc xung đột thêm kéo dài. Liên quan đến tình hình nhà máy Zaporizhia, trao đổi với tờ Izvestia, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết Moscow vẫn đang giữ liên lạc chặt chẽ với Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi.
Ông Ryakov lưu ý thêm, các chuyên gia của IAEA đang có mặt tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Theo quan điểm của tôi, tất cả điều này là minh chứng rất cụ thể về việc Nga có cách tiếp cận đầy trách nhiệm. Chúng tôi không có gì phải che giấu, vị quan chức lưu ý. Ông cũng nói thêm rằng, các thông số liên quan đến việc thiết lập khu vực an ninh xung quanh nhà máy Zaporizhzhia đang được thảo luận. Mặt khác, nhà ngoại giao nhấn mạnh, Nga nhất định phải đảm bảo an ninh cho nhà máy. Về nguyên tắc, các thỏa thuận phi quân sự hóa là điều không thể. Theo Reuters, hôm 23 tháng 10, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết, ông tin rằng vẫn có cơ hội để lập lại hòa bình ở Ukraine, ngay cả khi Nga cảnh báo xung đột có thể leo thang. Thông điệp trên được lãnh đạo Pháp đưa ra trong bài phát biểu tại hội nghị Tiếng gọi của hòa bình, được tổ chức tại Rome. Nhằm tìm cách thúc đẩy hòa bình thế giới, theo ông, người dân và lãnh đạo Ukraine nắm quyền quyết định lập lại hòa bình bằng cách nào và thời điểm nào giữa lúc xung đột với Nga đang tiếp diễn. Kể từ khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga nổ ra ở Ukraine vào hôm 24 tháng 2, Pháp đã nhiều lần nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giữ các kênh ngoại giao giữa phương Tây với Điện Kremlin. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Việc Chủ tịch Tập Cận Bình tái đắc cử Tổng bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc là dấu hiệu cho thấy sự ổn định với Nga, vì đường lối đang hướng tới của Trung Quốc là sự hợp tác nghiêm túc với Nga. Đây là nhận định của ông Andrei Limov, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc tế của Hội đồng Liên bang Nga, chia sẻ với TASS hôm 23 tháng 10. Theo Thượng nghị sĩ, cam kết về sự hợp tác này đã được ấn định trong một tuyên bố chung được ký kết bởi các nhà lãnh đạo Nga và Trung Quốc tại Moscow hồi tháng 5 năm 2015. Tại đây, lãnh đạo hai nước đã thảo luận về việc kết nối dự án hội nhập Á-Âu của Moscow và dự án một vành đai, một con đường của Bắc Kinh. Ông Klimov cho rằng, Đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc và nghị quyết của Ủy ban Trung ương Đảng đã gia tăng sức mạnh tổ chức, chính trị và nhân sự cho ông Tập Cận Bình. Từ đó, ông Tập có thể theo đuổi lộ trình được công bố trước đại hội trong 5 năm tới. Bên cạnh các vấn đề trong nước, chính sách đối ngoại cũng là vấn đề được quan tâm. Theo Thượng nghị sĩ, Trung Quốc sẽ hành động chống lại chính sách hung hăng của Mỹ. Washington hiểu rằng các vấn đề tài chính, kinh tế và thương mại với Bắc Kinh sẽ rơi vào tình thế khó khăn nghiêm trọng, và họ đã sẵn sàng đối mặt với điều đó, ông Klimov nhấn mạnh. Thượng nghị sĩ Nga còn cho rằng đại hội lần này khá đặc biệt vì không có lãnh đạo Đảng Cộng sản Trung Quốc nào tại vị quá 2 nhiệm kỳ kể từ thời cựu chủ tịch Mao Trạch Đông. Ông Tập đã luôn cởi mở về các kế hoạch kéo dài trong 10 năm qua và cách tiếp cận như vậy trong bối cảnh quốc tế bất ổn như hiện nay là rất hợp lý. Việc ông Tập vẫn giữ vững vị trí hàng đầu mang lại ý nghĩa quan trọng. Trước hết, đối với những quốc gia mong muốn sự ổn định, và Nga cũng nằm trong số đó, ông Klimov nói. Ông Klimov cũng lưu ý rằng Nga có quan hệ chặt chẽ với Đảng Cộng sản Trung Quốc. Theo đó, tất cả thỏa thuận giữa các bên, bao gồm cả những thỏa thuận đạt được tại các cuộc họp có sự tham dự của nhà lãnh đạo Trung Quốc, đều quan trọng về mặt chiến lược và có ý nghĩa trong một thời gian rất dài. Ông Klimov khẳng định, việc ông Tập tiếp tục nắm quyền lãnh đạo Trung Quốc sẽ càng củng cố và phát triển các thỏa thuận nói trên. Điều đó rất quan trọng đối với Nga, bởi Trung Quốc, nước láng giềng ổn định, phát triển và thân thiện, tạo điều kiện cần thiết để đảm bảo an ninh, cũng như góp phần phát triển kinh tế xã hội của Nga. Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un trong hôm 23 tháng 10 đã gửi điện chúc mừng ông Tập Cận Bình tái đắc cử nhiệm kỳ thứ 3, tiếp tục giữ chức Tổng bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc. Theo đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên nhấn mạnh rằng, việc ông Tập tái đắc cử nhiệm kỳ thứ 3 đánh dấu một cột mốc lịch sử đối với Trung Quốc và người dân nước này. Bên cạnh đó, ông Kim bày tỏ hy vọng rằng Bình Nhưỡng và Bắc Kinh sẽ tăng cường thắt chặt các mối quan hệ. Trong đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên cam kết sẽ định hình một tương lai tươi đẹp trong quan hệ song phương và thúc đẩy chế độ xã hội chủ nghĩa ở cả hai nước. Trước đó, vào sáng ngày 23 tháng 10, tại phiên họp thứ nhất của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa 20, ông Tập Cận Bình đã được bầu làm Tổng bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc nhiệm kỳ thứ 3 liên tiếp và là Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc. Hội nghị cũng bầu ra các nhà lãnh đạo cấp cao khác, gồm các thành viên của Bộ Chính trị và Ban Thường vụ, những người sẽ lãnh đạo đất nước trong 5 năm tới. Ở bán đảo Triều Tiên, theo Kyodo News, các lực lượng quân đội của Triều Tiên và Hàn Quốc đã nổ súng cảnh cáo dọc theo ranh biên giới phía Tây đang tranh chấp ở Hoàng Hải vào sáng ngày 24 tháng 10. Triều Tiên đã cáo buộc một tàu khu trục của Hàn Quốc xâm phạm vào vùng biển nước này và đáp trả bằng cách bắn 10 quả đạn pháo vào khoảng 5 giờ 15 phút sáng theo giờ địa phương. Trong khi đó, quân đội Hàn Quốc cho biết đã xua đuổi một tàu buôn của Triều Tiên sau khi tàu này vượt qua đường giới hạn phía Bắc NLL.
Ranh giới biển nằm ngoài khơi bờ biển phía Tây của bán đảo Triều Tiên là nguồn cơn gây ra căng thẳng giữa hai miền Nam Bắc Triều Tiên. Đây là đường ranh giới thực tế trên biển giữa hai miền Triều Tiên do Liên Hợp Quốc quy định. Trong những tuần vừa qua, Triều Tiên đã tiến hành phóng loạt tên lửa nhằm đáp trả các cuộc tập trận quân sự mà nước này cho là khiêu khích giữa Hàn Quốc và Mỹ. Theo The Guardian, cựu Thủ tướng Boris Johnson tuyên bố rút khỏi cuộc đua vào vị trí Thủ tướng Anh vì cho rằng đất nước cần sự thống nhất, mở đường cho khả năng cựu Bộ trưởng Tài chính Rishi Sunak trở thành Thủ tướng tiếp theo. Ông Johnson đã gấp rút quay trở lại Anh sau kỳ nghỉ ở Caribe để tranh thủ sự ủng hộ của 100 nhà lập pháp cho cuộc bỏ phiếu thay thế bà Liz Truss. Tuy nhiên, trong bài phát biểu ngày 23 tháng 10, cựu Thủ tướng cho biết ông sẽ không tham gia tranh cử vì không thuyết phục được hai ứng cử viên còn lại là ông Sunak và bà Penny Mordaunt cùng làm việc với ông vì lợi ích quốc gia, mặc dù ông đã có được sự ủng hộ của 102 nhà lập pháp. Tôi tin rằng có rất nhiều điều để làm cho nước Anh, nhưng tôi e rằng lúc này không phải là thời điểm thích hợp, ông nói thêm. Theo Sputnik News, thủ đô Berlin của Đức đang gặp khó khăn trong việc tiếp nhận hàng nghìn người tị nạn Ukraine trong bối cảnh xung đột ở Ukraine vẫn tiếp diễn. Trong một cuộc phỏng vấn với Biram Sontam, thị trưởng Berlin Franziska Christophe nói rằng Berlin đang phải yêu cầu các tiểu bang khác chia sẻ gánh nặng khi hiện nay gần như không còn chỗ ở cho những người tị nạn Ukraine. Trong khi đó, Chủ tịch Hiệp hội các thị trấn và thành phố của Đức, Gellenberg cho biết các cơ sở như phòng tập thể dục cũng được trưng dụng để làm nơi ở cho người tị nạn. Cho đến nay, gần 340.000 người tị nạn Ukraine đã nhận được hỗ trợ ban đầu tại thành phố Berlin sau khi nhập cảnh vào Đức với khoảng 100.000 người tị nạn Ukraine hiện đang ở Berlin. Chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine kể từ cuối tháng 2 đã tạo nên một làn sóng người tị nạn lớn chạy khỏi khu vực xung đột để đến Nga và châu Âu. Giới chức Ukraine cho rằng ít nhất 8 triệu người Ukraine đã rời khỏi đất nước kể từ tháng 2, dù số ít đã quay trở về nước. Thưa quý vị, tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.